Top 5 giống chó đẹp nhất thế giới. Đứng đầu trong top 10 giống chó đẹp nhất thế giới là giống chó dễ nuôi Siberian Husky. Husky là một trong những giống chó cảnh đẹp nhất thế giới. Chúng nổi tiếng với bộ lông dày và mắt xanh ngọc đặc trưng. Xuất xứ từ Siberia, chó Husky từ lâu đã thu hút sự chú ý với vẻ đẹp hoang dã và tính cách trung thành, thông minh. Xếp vị trí thứ 2 trong danh sách top 10 giống chó đẹp nhất thế giới là Alaskan Malamute. Đây một giống chó to lớn và mạnh mẽ từ vùng Alaska. Với bộ lông dày mượt, Alaskan Malamute được đánh giá cao về vẻ đẹp và sức mạnh. Tính cách trung thành và tình cảm của Malamute là điểm đặc biệt thu hút nhiều người yêu chó. Shiba Inu, một giống chó cảnh đẹp đến từ Nhật Bản, được mệnh danh là chó cáo nhỏ. Với bộ lông mềm mịn và đôi mắt tròn xinh xắn, chúng dễ dàng thu hút mọi ánh nhìn. Tính cách độc lập, thông minh và tinh tế của Shiba Inu khiến chúng trở thành lựa chọn ưa thích của nhiều chủ nuôi.